nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách fanning bằng ngón tay. Đầu tiên, tay các bạn cần có tư thế như thế này. Ngón cái và ngón trỏ sẽ là hai ngón các bạn xoay dao. Ba ngón còn lại có nhiệm vụ giữ cho dao không rớt. Tiếp theo, chỉ cần đặt dao vào tư thế tay đó, như thế này. Ngón cái và ngón trỏ của bạn sẽ kẹp vào hai bên cán dao. Nhớ kẹp chặt để có lực quay nha. Sau đó, chỉ cần mở dao ra, canh cho cán dao vừa thẳng hàng với lưỡi. Dùng hai ngón cái và trỏ để xoay một lực mạnh, thả lỏng ba ngón kia để dao quay được thoải mái. Cuối cùng, để bắt lại thì bạn cần dừng xoay đúng lúc, lách cổ tay nhẹ qua một xíu là xong. Hoàn thành fanning. Chúc bạn thành công.